Một công việc, một mối quan hệ, một dự án không còn diễn ra theo chiều hướng như bạn mong muốn. Bạn không còn cảm thấy thoải mái và thuộc về. Và bạn muốn dừng lại. Tuy nhiên, nếu dừng lại, bạn sợ người khác sẽ nghĩ rằng bạn hèn nhát, bỏ cuộc, dễ thay đổi. Và chính bản thân bạn cũng lo lắng rằng nếu dừng lại, tất cả những công sức, thời gian bạn đầu tư vào đó bấy lâu nay sẽ trở thành hoài phí. Vậy bạn nên làm thế nào? Đi tiếp hay dừng lại? Video này sẽ hướng dẫn bạn cách ra quyết định nhé. Trước hết, hãy nói về một cách suy nghĩ, một niềm tin thông thường. Có một câu nói đó là Quitters never win, winners never quit. Người bỏ cuộc sẽ không bao giờ thành công, và người thành công thì không bao giờ bỏ cuộc. Tôi không hoàn toàn tin vào điều này bởi vì nó quá khái quát. Mỗi một hoàn cảnh khác nhau lại có rất nhiều những yếu tố chi phối việc ra quyết định nên đi tiếp hay dừng lại. Và trong thực tế cũng có rất nhiều những người thành công sau khi họ đã bỏ cuộc trước đó. Vì thế hãy đừng bó hẹp suy nghĩ của mình như vậy nhé. Thay vào đó tôi gợi ý bạn chọn cho mình một cách tiếp cận rộng và thoáng hơn. Cái mà tôi gọi là dừng lại một cách tích cực. Vậy dừng lại một cách tích cực là như thế nào? Có những lúc việc dừng lại để không bị tổn thất thêm khi một dự án không còn triển vọng nữa là việc làm thông minh nhất bạn có thể làm, thay vì cắm đầu cắm cổ vào để đi tiếp. Có những lúc việc chấm dứt một mối quan hệ khi mà bạn không còn cảm thấy thuộc về, cảm thấy được trân trọng và được là chính mình nữa là điều sáng suốt nhất bạn có thể làm cho bản thân. Điều quan trọng là bạn giữ cho mình một thái độ tích cực về việc dừng lại này. Hãy tập trung vào những bài học, những giá trị bạn đã học được thông qua trải nghiệm đó, biến nó thành hành trang cho thành công trong tương lai của bạn. Hãy tự nhủ bản thân mình rằng mọi thứ đã kết thúc và giờ là lúc để bắt đầu một trang mới. Điều đó hoàn toàn bình thường. Để tôi chia sẻ với các bạn một trải nghiệm cá nhân. 5 năm trước thì tôi có tham gia một dự án nơi mà tôi đã đầu tư rất nhiều thời gian, công sức, năng lượng và cả tiền bạc của mình. Hơn 1 năm sau đó thì kết quả vẫn không diễn ra như mong đợi, và điều tệ hơn đó là tôi cảm thấy không còn thuộc về nơi đó, không còn có chung hệ giá trị với môi trường đó, và mỗi một ngày đi làm trở nên nặng nề giống như một hình phạt cho tâm hồn mình vậy. Khi đó thì tôi đứng trước hai sự lựa chọn, hoặc là đi tiếp, hoặc là dừng lại. Dừng lại đồng nghĩa với việc chấp nhận những tổn thất, những đầu tư đã bỏ vào đó hơn 1 năm qua mà không có kết quả. Và đi tiếp đồng nghĩa với việc sẽ là những tổn thất lớn hơn. Và tôi đã quyết định dừng lại. Không những tôi không cảm thấy ân hận, tội lỗi với quyết định đó của mình, mà tôi cảm nhận được một cảm giác nhẹ nhõm như trút bỏ được một gánh nặng và như đã giải phóng được cho tâm hồn của mình. Có một điều tôi muốn làm rõ ở đây, đó là khi mọi thứ trở nên khó khăn, thách thức, cảm giác muốn dừng lại cũng là điều dễ hiểu. Những lúc như vậy, để có thể ra được một quyết định sáng suốt, các bạn cần có cái nhìn thấu đáo hơn. Hãy hiểu rằng những khó khăn, thách thức luôn luôn xảy ra. Vì thế nếu bạn cho rằng khi một điều gì đó thực sự dành cho mình thì mọi thứ sẽ luôn dễ dàng, luôn thuận lợi, suôn sẻ, tuôn chảy, và bạn quyết định dừng lại khi bạn vấp váp phải những khó khăn, thách thức đầu tiên bởi vì bạn tin rằng đây không phải là thứ dành cho mình, thì tôi không nghĩ đó là một quyết định sáng suốt. Có những thời điểm chúng ta cần thôi thúc, cần push bản thân mình vượt ra khỏi vùng an toàn để chấp nhận đối mặt với những khó khăn, những thử thách. Việc dừng lại khi chúng ta nhận ra một điều gì đó không còn phù hợp với mình, không còn đem lại giá trị cho con người và cho cuộc đời của mình, hoàn toàn khác với việc dừng lại chỉ vì mọi thứ đang khó khăn, trục trặc. Hãy phân biệt rõ hai điều này nhé. Và khi bạn đã hiểu rõ được sự khác biệt này rồi thì tôi sẽ chỉ cho các bạn 2 cách để có thể ra được quyết định nên đi tiếp hay dừng lại. Cách thứ nhất đó chính là bài test 10 năm. Hãy tự hỏi bản thân, 10 năm nữa khi nhìn lại việc mình dừng lại lúc này, bạn có cảm thấy ân hận hay nuối tiếc hay không? Hãy đặt tay lên ngực của mình, kết nối với trái tim của bạn để có thể lắng nghe được câu trả lời nhé. Khi cần phải ra quyết định trong những trường hợp khó xử, trái tim của các bạn luôn có câu trả lời. Vì thế, hãy kết nối với trái tim của bạn và tự hỏi mình câu hỏi, 10 năm nữa, khi nhìn lại việc mình quyết định dừng lại lúc này, liệu mình có cảm thấy hối hận hay nuối tiếc không? Và để xem trái tim của bạn sẽ mách bảo bạn điều gì nhé. Và cách thứ hai đó chính là phương án lựa chọn A hay B. Giả sử như lúc này bạn đang phân vân giữa việc nên đi tiếp hay dừng lại với công việc kinh doanh của mình, thì hãy tạo ra cho mình 2 sự lựa chọn như sau. Lựa chọn A đó là bạn nỗ lực hơn rất nhiều, đầu tư thêm rất nhiều thời gian, công sức, năng lượng, tiền bạc của bạn để làm cho công việc kinh doanh của bạn trở nên thành công, phát triển hơn rất nhiều. Phương án B đó là bằng một phép màu nào đó công việc kinh doanh của bạn hoàn toàn biến mất.
và bạn lúc này có sự tự do để bắt đầu một điều gì mới. Trong hai sự lựa chọn trên, A hoặc B, điều nào mang cho bạn cảm giác nhẹ nhõm, thoải mái, bình an hơn? Nếu câu trả lời là B thì rất có thể giờ là lúc bạn nên dừng công việc kinh doanh hiện tại của mình để bắt đầu một điều gì đó mới, một điều mà mang lại cho bạn cảm giác bình an, thanh thản, thoải mái, hòa hợp khi được làm. Và trước khi khép lại video này thì có một điều quan trọng tôi muốn các bạn hãy ghi nhớ, đó là khi một điều gì đó kết thúc không có nghĩa nó là thất bại. Bởi bất cứ điều gì chúng ta làm dù thành công hay không, nó sẽ luôn giúp ích cho sự phát triển của chúng ta, cho sự tiến hóa của chúng ta. Nó sẽ cho chúng ta những bài học mà chúng ta sẽ không thể học được nếu như không trực tiếp trải nghiệm. Và bạn hoàn toàn có thể coi tất cả thời gian, công sức, năng lượng bạn đã bỏ vào nó là một sự đầu tư cho thành công trong tương lai của bạn. Công sức không bao giờ là lãng phí cả. Còn bạn đã bao giờ ở vào hoàn cảnh phải đứng trước hai lựa chọn, đi tiếp hay dừng lại hay chưa? Hãy chia sẻ trong phần bình luận phía dưới nhé. Và nếu như bạn thấy video này có ích, hãy chia sẻ nó với một ai đó đang cần nghe những thông điệp này. Và điều cuối cùng, hãy luôn ghi nhớ rằng thế giới này cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra. Bạn mong muốn trở thành một người truyền cảm hứng, dùng chính những kiến thức, những trải nghiệm của mình để làm giàu cho bản thân và tạo ra giá trị cho cuộc đời. Nếu đó là bạn, chào mừng bạn tới với workshop trực tuyến Nghề truyền cảm hứng, hoàn toàn miễn phí. Cách duy nhất để có thể học workshop này là tham gia vào nhóm Facebook Đánh thức viên ngọc trong bạn, nơi sẽ diễn ra 9 buổi chia sẻ vô cùng giá trị này. Đã đến lúc bạn xuất hiện như một người truyền cảm hứng bạn hằng mơ ước và đem lại những giá trị mà chỉ bạn mới có thể tạo ra.